8 tháng 3 rồi, làm răng gì chưa người đẹp? Dù có hay chưa, nha khoa tụi mình vẫn có một món quà nho nhỏ dành cho các bạn nha. Chúc các bạn ngày 8 tháng 3 thật xinh đẹp và rạng rỡ như chính nụ cười của mình vậy. Tới nghe đi, chờ chi.